Hai người vợ đúng là một vở kịch, mỗi ngày đều có chuyện để xem. Hôm qua, chúng ta đã nói đến việc Soja đã ném hết đồ trong kho ra bên ngoài. Vợ cả thì không cho phép điều đó. Hai người vợ liền xảy ra tranh chấp. Dù Abu đứng về phía Soja, người vợ nhỏ, nhưng vì có ông bố chồng ở đó, nên cuối cùng anh vẫn ngoan ngoãn nhặt hết đồ vào lại. Sáng nay, Soja lại bắt đầu dọn kho, nhưng cách làm của cô thật sự rất khó chịu. Cô cầm tấm chăn mà vợ cả phơi bên ngoài, rồi trải ngay xuống nền đất. Đây là chăn của đứa con gái nhỏ. Vợ cả nhìn thấy thì tức giận vô cùng. Cô định lấy lại tấm chăn, nhưng Soja lại không chịu. Soja cao hơn, nên cô trùm cả tấm chăn lên đầu vợ cả. Vợ cả vừa định phản kích thì bị bà mẹ chồng, người bị đuổi ra ngoài nhìn thấy. Bà cầm cây gậy và bắt đầu dạy dỗ vợ cả, nói rằng cô đang bắt nạt Soja. Vợ cả giải thích rằng tấm chăn đó là của con gái nhỏ, không thể để Soja dùng. Nhưng bà mẹ chồng vẫn bao che cho Soja. Bà nói ai dùng cũng như nhau. Ba người bắt đầu giành giật tấm chăn. Soja đúng là quá nhỏ mọn, đánh không lại vợ cả thì lại giật lấy quả bóng của con gái cô ấy. Lấy trẻ con ra để trút giận thì hơi quá đáng rồi. Bà mẹ chồng vẫn luôn bảo vệ Soja. Bà cầm cây gậy lắc qua lắc lại trước mặt vợ cả. Vợ cả không hề lùi bước, chỉ bảo Soja giặt sạch tấm chăn là được. Soja thì vô cùng miễn cưỡng. Cô sợ bị đánh nên chỉ làm cho có lệ để đối phó. Ông bố chồng nghe thấy tiếng cãi nhau cũng đi ra. Ông cầm gậy đuổi chó rồi đuổi Soja vào trong kho. Nhưng vợ cả bảo cô ấy phải giặt xong tấm chăn rồi hãy vào. Ông bố chồng sợ họ lại cãi nhau tiếp nên bảo Soja vào kho trước, còn tấm chăn thì để vợ cả tự giặt. Vợ cả có hơi miễn cưỡng. Cô nói với Soja rằng tấm chăn này đáng ra phải do cô ấy giặt. Soja lao tới, hai người lại lao vào đánh nhau. Ông bố chồng lại đi ra. Ông thấy Soja rất khỏe nên bảo cô ấy đi giặt. Soja vừa đổ bột giặt xong thì lại không muốn giặt nữa. Cô bị ba mẹ chồng kéo lại. Vợ cả cũng đi tới, bảo cô ấy giặt xong rồi hãy đi. Nói rằng chính Soja làm bẩn tấm chăn, cô phải giặt sạch cho xong. Soja muốn bà mẹ chồng giặt thay, nhưng bà mẹ chồng bảo ai làm bẩn thì người đó giặt. Vợ cả kéo cả tấm thảm trong nhà ra ngoài. Tấm thảm này nhìn rất to, chẳng lẽ cô định bắt Soja giặt luôn? Soja thấy tấm thảm thì hoảng hốt. Cô nói với vợ cả rằng cô chưa từng bước vào trong nhà nên không làm bẩn thảm. Cô giúp giặt tấm chăn nhỏ đã là tốt lắm rồi, còn tấm thảm này thì đừng có nghĩ tới. Soja giặt xong tấm chăn nhỏ rồi quay vào kho, nhưng ông bố chồng lại cầm gậy đuổi cô ra. Cuối cùng Soja vẫn sợ cây gậy ấy, miệng thì luôn than phiền không ngừng. Ông bố chồng gọi vợ cả ra giúp trải tấm thảm. Xem ra Soja lần này chạy không thoát rồi. Soja trong lòng tức muốn nổ tung. Cô nhìn vợ cả đang đứng đó rồi hất luôn chậu nước về phía cô ấy. Soja thấy ông bố chồng có mặt thì yên tâm tiếp tục giặt tấm thảm. Ông bố chồng vừa đi thì Soja lại chuẩn bị gây chuyện. Cô đưa bàn chải cho con gái lớn, còn mình thì chân trần dẫm lên thảm qua lại. Vợ cả đang cúi rắc bột giặt thì bị Soja đẩy ngã xuống. Vợ cả nói với cô rằng bây giờ đang giặt thảm, cô ấy không muốn gây chuyện nên bảo Soja đừng chọc tức mình. Nhưng Soja vẫn tiếp tục gây sự. Vợ cả khó chịu quá nên đánh cô một cái. Soja liền ngồi thụp xuống nói rằng mình bị thương. Cô nói mình không thể giặt thảm nữa, rồi cô đứng dậy quay trở lại kho. Ông bố chồng ra ngoài không thấy Soja nên đi thẳng tới kho. Soja nói cô đang bị thương, không thể giặt thảm được nữa. Ông bố chồng liền vung gậy đuổi chó lên để cảnh cáo. Hiệu quả của cây gậy đúng là rất thần kỳ với Soja. Abu đã trở về, Soja như tìm lại được chỗ dựa. Soja lại quay vào kho, nhưng khi ông bố chồng đi ra không thấy cô thì lại đuổi cô từ kho ra ngoài, bảo cô tiếp tục giặt thảm. Xem ra chỗ dựa của cô không mạnh bằng ông bố chồng. Đúng là hai người vợ một vở kịch hoàn chỉnh, mỗi ngày đều có chuyện để xem.
Hôm qua chúng ta đã nói đến, Soja trải chăn của đứa nhỏ xuống đất để làm tấm lót, vợ cả ra nói chuyện phải trái thì hai người lao vào đánh nhau. Hôm nay Soja lại bắt đầu gây chuyện, nhân lúc trong phòng không có ai, cô lén lấy quần áo của mình rồi giấu vào trong phòng của vợ cả, sau đó lại nói vợ cả đã trộm đồ của mình, nếu không tìm thấy thì cô sẽ không rời đi. Ông bố chồng cảm thấy Soja quá vô lý nên bảo cô mau đi khỏi đó. Soja nói nếu vợ cả không lấy thì cứ để cô tìm một lượt. Thế là hai người bắt đầu lục tìm trong phòng. Vợ cả nói trong phòng chỉ có quần áo của cô ấy. Khi cô mở tủ ra thì quần áo của Soja lại nằm ngay bên trong. Vợ cả sững người, không hiểu chuyện gì xảy ra. Cô vội vàng giải thích rằng cô không biết tại sao đồ lại xuất hiện ở đó. Soja nói vợ cả ghen tị vì bộ đồ của cô đẹp hơn nên mới lén lấy đi, không muốn cho cô mặc, khiến vợ cả bị oan mà không biết nói thế nào. Cô chỉ muốn tìm một chỗ để khóc thật to. Soja nhân cơ hội bắt đầu khiêu khích vợ cả. Cô nói ngày trước Abu lấy cô ấy là vì vợ cả tay chân không sạch sẽ nên mới cưới thêm cô Soja. Vợ cả tức điên lên và đẩy Soja một cái. Soja lập tức tuôn ra lời lẽ khó nghe. Cô nói bây giờ vợ cả lại ghen vì cô trẻ hơn và xinh đẹp hơn, quần áo cô mặc cũng đẹp hơn nên mới lén giấu quần áo của cô. Soja vẫn tiếp tục gây chuyện không ngừng, không cần biết ông bố chồng khuyên thế nào, Soja cũng không chịu dừng lại, cô còn chủ động tấn công vợ cả. Abu bất ngờ trở về, ông bố chồng sợ họ lại đánh nhau nên bảo anh quay về kho. Quả nhiên Abu liền tấn công vợ cả. Ông bố chồng vội lên ngăn Abu lại rồi bảo Soja quay về trước. Soja tức giận hỏi ông rốt cuộc đứng về phía ai. Soja cứ vin vào chuyện quần áo không buông. Cô muốn nhân cơ hội đuổi vợ cả ra khỏi nhà để mình được vào nhà ở. Vợ cả thì đầy ấm ức trong lòng, hai người càng lúc càng ầm ĩ. Ông bố chồng cũng lên ngăn cản, nhưng vợ cả đã chịu hết nổi, hai người lại lao vào đánh nhau. Vợ cả không thể chịu đựng thêm được nữa, cô đẩy Soja vào trong kho, rồi tiện tay đánh cô ấy ngã xuống đất. Soja cảm thấy mình bị thiệt thòi, liền ném hết khoai tây trong kho ra khắp nơi. Ông bố chồng cũng vô cùng tức giận, Soja đánh không lại vợ cả nên đem hết bực tức trút lên mấy củ khoai tây. Ông bố chồng tức quá cũng ra tay luôn. Ông bố chồng bảo vợ cả nhặt hết số khoai tây trên đất lên, đừng để lãng phí. Soja chạy tới ngăn lại, không cho vợ cả nhặt. Không ngờ Soja lại thật sự mượn chuyện này để gây rối. Mục đích của cô là muốn đuổi vợ cả ra khỏi nhà. Ông bố chồng chắc chắn cũng đã nhìn ra. Ông trách Abu, mọi chuyện đều vì anh cưới hai người vợ nên nhà cửa mới chẳng lúc nào được yên. Cái giỏ đựng khoai tây cũng bị đánh vỡ. Vợ cả tiếp tục gom số khoai tây về lại kho. Cuối cùng thì mọi thứ cũng tạm yên. Vợ chồng Abu lại lén lút mở khí ga để dùng. Trong kho, Soja trách Abu không giúp mình. Abu hỏi rốt cuộc chuyện quần áo là thế nào. Soja nói với Abu rằng cô không muốn ngày nào cũng phải ở kho nữa. Cô muốn gài bẫy vợ cả rồi đuổi cô ấy đi. Abu nói cô không nên làm như vậy. Soja lại bắt đầu nổi nóng. Đúng là hai người vợ một vở kịch hoàn chỉnh, mỗi ngày đều có chuyện để xem. Ngày mai chúng ta sẽ cập nhật tiếp.